bắt được 5 con cá đi nè. Bắt được 5 con cá đi rồi hai trai tại sân. Cho bà coi nha. Bà thấy hai con tao không biết cái làm kiểu gì vậy. 5 con nè. 5 con tôi lại mày. Được 5 con rồi. Thôi tôi thấy con nào. Mấy qua đi. Chưa thấy tao đi lên mấy. Bắt cá bự nha. Bắt cá bự nha, lớn vậy bắt cá bự mới được nha, cái nhỏ không chịu nha. Rồi cá bự thì thích cá bự thì được cá bự ha. Không nghĩ mới thua mày. Bắt cái nhỏ không à. Bắt lần này lần thứ hai đi. Em vậy lắm em vậy. Để về Cái giọt cái gió. Vì sao? Không mày nãy dứt 5 con Giang chơi. Còn không có thấy không? 5 con cá đi giờ Thôi. chưa có cá được rồi. Ôi anh Giang chơi quá. không? Nó chưa thấy tao đi đổ ra luôn. Anh ta thấy coi thấy đâu bác Hai không thấy nữa kìa. Anh lớn rồi anh chơi kỳ quá à. Cái Giang bắt lại nè. Bắt lại đi. 5 con được rồi nha. Con Vậy cá thôi. được. Cái nhỏ xíu 2 triệu, cái nhỏ nhỏ. Chơi Giang hả? Cái nhỏ Cái năm nhẹ cái 2 con này thấy không? Chứ chơi cá ơi. bự rồi nó nhảy nãy hùng nắm nó nhảy cái tên thấy không? Ôi, không biết nó lớn rồi. Thì cái vụ rồi chứ. Thua luôn mình không ơi. Ô trời đi xa 5 con cá đi trời ơi hai cha tôi xanh. Ôi trời trời 5 con cá đi nè xin xa nó xưa 5 con cá đi nè. Qua đây về sân nhà mày không mấy thua nè. Không có thua lắm mày, tao cũng có thua mày lắm mày. Nó đúng. Đâu quá. Không có con cá nào hết trơn cứu cá luôn rồi ngoài em đi. Ok em tới đây đi em yêu.